Hồ Hoàn Kiếm mùa nào cũng đẹp. Tháng 5 khi hè về, không gian xung quanh được tô điểm thêm màu hồng hoa phượng và sắc tím của bằng lăng. Cây xanh, hoa lá giữ không gian thơ mộng và cổ kính là những nét đẹp riêng có ở nơi được xem là viên ngọc quý của thủ đô. Hồ Gươm không chỉ có ý nghĩa đặc biệt về tinh thần, văn hóa và lịch sử, mà hệ sinh thái cũng thật đặc biệt, không nơi nào có được. Đó cũng là lý do để nơi đây luôn là điểm đến hấp dẫn của người dân và du khách.